部落名为炼魂。 Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong tiên nghịch, tông môn luyện hồn tông do chính Vương Lâm sáng lập quả thực là một kỳ tích khiến người đời kinh hãi. Đó không chỉ là hoàn thành lời hứa năm xưa với Độ Thiên lão tổ, mà hắn thậm chí còn đưa luyện hồn tông trở thành đệ nhất tà tông trong toàn bộ thế giới tu chân của tiên nghịch. Tất cả phải bắt đầu từ khi Vương Lâm đặt chân đến vùng đất yêu linh và sáng lập ra luyện hồn bộ lạc. Ngay khi đến nơi, hắn phát hiện một bộ lạc nguyên thủy mà người dân ở đó trời sinh đã có hồn mạch đặc biệt mạnh mẽ. Đồng thời, tinh thần và hồn phách của họ còn bền chắc hơn hẳn tu sĩ thông thường, khả năng cảm ứng linh hồn lực cũng nhạy bén dị thường. Nhận thấy đây là cơ duyên, Vương Lâm liền thực hiện một thử nghiệm chưa từng có tiền lệ. Đầu tiên, hắn đem các bí pháp, thần thuật và chữ hồn thuật của luyện hồn tông đơn giản hóa một cách ngắn gọn nhất. Sau đó, sáng tạo ra một loại công pháp phổ cập mới gọi là Tôn Hồn Phiên Đại Pháp rồi truyền lại cho toàn bộ tộc dân. Sau đó, Vương Lâm đặt tên cho bộ lạc này thành bộ lạc luyện hồn. Dưới sự dẫn dắt của công pháp này, bộ lạc bước vào thời kỳ bùng nổ. Tốc độ kết đan tăng gấp 5 lần, chỉ trong 3 năm ngắn ngủi, hàng trăm cường giả hồn tu đã nối tiếp nhau xuất hiện. Tuy nhiên, để luyện hồn bộ lạc phát triển thần tốc, Vương Lâm đã đưa ra tiêu chí tuyển chọn nhân tài thực dụng nhất, đó là không xét thân phận, chỉ nhìn kết quả. Và để nhanh chóng bổ sung lượng hồn phách cần thiết cho hồn phiên Trấn Tông, hắn quy định không phân gốc gác, không xét linh căn, bất kỳ ai thu nhập đủ số lượng hồn phách yêu cầu đều có tư cách trở thành nội môn đệ tử, thậm chí lên chức trưởng lão chỉ trong 1 tháng. Quy tắc này thu hút vô số tu sĩ bị các tông môn khác ruồng bỏ, thậm chí cả những kẻ tà tâm bất chính, thế nhưng Vương Lâm chẳng hề để tâm. Trong mắt hắn, điều quan trọng duy nhất là tốc độ khôi phục hồn phiên, còn hồn phách có thuần khiết hay không đã không còn ý nghĩa. Lối làm việc này đã tạo nên một cuộc cách mạng triệt để đối với truyền thống tu luyện linh hồn xưa nay. Nhưng đó mới chỉ là khúc dạo đầu cho sự trỗi dậy của luyện hồn tông. Muốn thật sự lớn mạnh, Vương Lâm phải phục hồi được thập ức tôn hồn phiên Trấn Tông. Vì thế, hắn lại thực hiện một sáng kiến động trời khác. Đầu tiên, hắn cho đệ tử tông môn ký kết hồn khế với yêu thú bản địa, sáng tạo ra yêu hồn cộng sinh thuật, pháp môn giúp người và yêu thú hợp thể trong chiến đấu bộc phát, sức chiến đấu vượt xa bản thân. Nhờ vậy, đệ tử của luyện hồn tông không chỉ bù đắp được nhược điểm với sức mạnh mà còn khiến hồn phách hấp thu mang theo đặc tính yêu thú tăng uy lực lên gấp bội. Sắc khí đến mức kinh thiên động địa, mạng lưới hồn phách bao phủ khắp yêu linh chi địa. Về bố cục chiến lược, Vương Lâm cũng cực kỳ thâm sâu. Đầu tiên, anh ấy ngụy trang luyện hồn tông như một thế lực tu chân cấp 5. Nhưng trong bóng tối, hắn chia đệ tử cốt cán thành 12 tổ, ngấm ngầm xâm nhập vào 12 quốc gia tu chân cấp 3 để ẩn mình chờ lệnh. Hắn còn cao tay đến mức ngụy trang các bí pháp của hồn phiên thành các phép bói toán dân gian, khiến người thường cũng vô tình trở thành mắt xích thu thập hồn phách và truyền tin cho tông môn. Chiến lược tán tông này giúp luyện hồn tông len lỏi khắp vùng đất yêu linh như một bóng ma hữu hình. Đồng thời, để nâng cao lực lượng, Vương Lâm còn rút sức mạnh từ thập ức tôn hồn phiên chính, chia tách thành vô số tử phiên phát cho đệ tử. Mỗi tấm tử phiên như một tấm lưới vô hình liên tục bắt giữ những hồn phách tản mát xung quanh, cuối cùng là chuyển về phiên chủ đạo nên một mạng lưới thu thập khổng lồ. Điểm kinh ngạc nhất là hắn đã dùng kinh nghiệm chiến đấu tích lũy giữa sinh tử để rót trực tiếp vào các hồn phách, hóa chúng thành những chiến hồn có tư duy chiến thuật độc lập. Trong một trận chiến điển hình, 3 cường giả nguyên anh hậu kỳ liên thủ đánh úp nhưng đã bị thập ức tôn hồn phiên tự động kích hoạt trận pháp, vây chặt và phản sát trong nháy mắt. Cuối cùng, sau khi tập hợp đủ tất cả tử phiên, Vương Lâm cùng 11 tấm hồn phiên hợp nhất toàn diện. Khoảnh khắc đó, hồn phiên phá tan mọi giới hạn, tiến hóa thành Trấn Tông chi bảo bách nhất hồn phiên. Trong hồn phiên thứ 101 ấy, số lượng hồn phách ổn định, được phong ấn nhiều đến mức không thể đếm xuể. Đáng sợ hơn, hồn phiên thứ 4 trong đó đã thức tỉnh linh trí riêng và có thể nhìn ra điểm yếu của đối phương, tự chỉ huy toàn bộ chiến cuộc. Khi bách nhất hồn phiên hoàn toàn thành hình, danh hiệu luyện hồn tông vang dội khắp giới tu chân, trở thành tà tông chí tôn không ai dám khinh thường. Nếu Độ Thiên lão tổ nơi chín suối biết được, ắt hẳn cũng có thể nở nụ cười mãn nguyện phải không nào các bạn? Đúng là nhà đầu tư thiên thần, đầu tư vào tu sĩ vớ vẩn chỉ như muối bỏ biển, đầu tư vào nam chính thì ngon luôn. Video đến đây là hết. Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm nhiều thông tin bổ ích hơn nữa các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!